Nhớ ai như nhớ thuốc lào đã chôn điếu xuống lại đào điếu lên. Thuốc lào chồng hút vợ say, thằng con châm điếu lăn quay ra nhà. Có ông hàng xóm đi qua hít phải hơi thuốc say 3-4 tuần. Thêm chú gà trống ngoài sân mổ nhầm bã thuốc cẳng chân cứng đờ. Lại còn chị mái hoa mơ, hơi thuốc bay đến bơ phờ cả lông. Khói thuốc cứ tỏa vòng vòng, say hết tất cả nước trong nước ngoài. Đó là những câu ca về thuốc lào. Nói thế chứ thuốc thang thì chẳng bổ béo gì đâu. Tránh được thì tránh xa các bạn nhé. Không nên hút thuốc. Câu chuyện ngày hôm nay cũng chỉ giải thích về thuốc lào chứ cũng không cổ suý cho bất kỳ một cái hành động hút hít nào cả. Có một thống kê khiến rất nhiều người nước ngoài không thể tin nổi. Trên YouTube hiện có hàng nghìn video ghi lại cảnh du khách quốc tế thử hút thuốc lào Việt Nam. Và kết quả thường giống nhau đến kỳ lạ. Chỉ sau đúng một hơi, người thì ho sặc sụa, người thì đỏ bừng mặt, người chảy nước mắt, người ôm đầu chóng mặt, thậm chí có người phải ngồi bệt xuống đất vài phút mới hoàn hồn, thậm chí là có người vật đớt ra đấy. Trong khi đó ngay bên cạnh một người Việt Nam lại bình thản rít một hơi thật sâu, nhả làn khói trắng rồi ung dung tiếp tục câu chuyện như chẳng có việc gì xảy ra cả. Cảnh tượng ấy khiến không ít người phương Tây phải thốt lên rằng đây là thứ thuốc mạnh nhất mà họ từng thử. Nhưng điều thú vị là thuốc lào không chỉ Việt Nam mới có. Loại cây này xuất hiện ở khá nhiều quốc gia từ châu Á đến châu Âu. Vậy vì sao khi nhắc đến thuốc lào, cả thế giới lại nhớ ngay đến Việt Nam? Vì sao một chiếc điếu cày bằng tre, một nắm thuốc khô nhỏ xíu và một hơi rít kéo dài vài giây lại trở thành trải nghiệm khiến hàng chục triệu người nước ngoài vừa tò mò lại vừa khiếp vía? Đằng sau làn khói ấy không chỉ là một loại thuốc có hàm lượng nicotine thuộc vào hàng cao nhất thế giới, mà còn là câu chuyện hàng trăm năm về lịch sử, văn hóa làng quê, những quán nước đầu làng và một nét sinh hoạt rất riêng mà hiếm nơi nào còn giữ được. Hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu vì sao thuốc lào Việt Nam lại nổi tiếng đến mức khiến cả thế giới phải kinh ngạc. Thực ra thì cây thuốc lào không có nguồn gốc từ Lào mà có nguồn gốc từ châu Mỹ, giống như thuốc lá thông thường, nó cũng xuất phát từ châu Mỹ. Sau khi Christopher Columbus khám phá ra châu Mỹ vào thế kỷ thứ 15, người Tây Ban Nha và Bồ Đào Nha đã mang rất nhiều loại cây trồng sang châu Âu và châu Á như là khoai tây, ngô, cà chua, ớt, cacao, thuốc lá và cả thuốc lào. Theo các tuyến thương mại, thuốc lào dần xuất hiện ở nhiều nơi trên thế giới như là Nga, Ukraine, Belarus, Ba Lan, Iran, Afghanistan, Pakistan, Bangladesh, Nepal, Myanmar, Lào và Việt Nam. Tuy nhiên ở phần lớn các quốc gia này, thuốc lào chỉ giống như một cây thuốc lá được trồng và sử dụng với quy mô khá nhỏ. Riêng tại Việt Nam, đặc biệt vùng đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, Hải Phòng và Thanh Hóa, thuốc lào lại phát triển thành một nét văn hóa rất riêng, gắn bó với đời sống nông thôn suốt hàng trăm năm. Thế thì tại sao lại gọi là thuốc lào? Cái tên thuốc lào đã tồn tại Việt Nam hàng trăm năm, nhưng nguồn gốc của nó lại khá thú vị. Theo nhà bác học Lê Quý Đôn trong tác phẩm Vân Đài Loại Ngữ, loại thuốc này được du nhập vào nước ta khoảng đầu thế kỷ thứ 17. Ông cho biết người Việt Nam gọi là thuốc lào vì nó được các thương nhân mang vào từ nước Ai Lao, tức là nước Lào. Nước Lào thì đóng vai trò trung chuyển trước khi thuốc đến Việt Nam. Điều đó không có nghĩa cây thuốc có nguồn gốc từ Lào. Và chúng ta đã nói rồi, nó có nguồn gốc từ châu Mỹ. Điều thú vị là trong Vân Đài Loại Ngữ, Lê Quý Đôn còn nhắc đến một tên gọi khác của thuốc lào là tương tư thảo. Tương tư thảo có nghĩa là cỏ nhớ thương, nghe rất lãng mạn nhưng thực chất lại nói về cái sự nghiện thuốc lào. Người xưa quan sát rằng ai đã quen hút thuốc lào chỉ cần 1-2 ngày không rít được một hơi là người bên trong bồn chồn khó chịu, tâm trí cứ nghĩ mãi đến điếu thuốc. Cảm giác ấy giống như nhớ người yêu lâu ngày không gặp nên mới đặt cho cái tên đầy hình tượng là tương tư thảo. Chỉ qua một cái tên thôi cũng đủ thấy cách đây hơn 2 thế kỷ, người Việt đã nhận ra sức hấp dẫn và khả năng gây lệ thuộc rất mạnh của thuốc lào. Chi tiết này cũng rất hay vì nó cho thấy từ ngày xưa các học giả Việt Nam đã có nhận thức khá rõ ràng rằng thuốc lào có tính gây nghiện, dù khi đó khái niệm nicotine hay khoa học về chất gây nghiện vẫn chưa được biết đến ở Việt Nam. Trải qua nhiều thế kỷ, cái tên thuốc lào vẫn được người Việt sử dụng cho đến tận ngày nay. Dù giới nghiên cứu vẫn còn một số ý kiến khác nhau về con đường du nhập cụ thể, nhưng cách lý giải của nhà bác học Lê Quý Đôn là tư liệu thành văn sớm và có giá trị lịch sử quan trọng nhất về nguồn gốc của tên gọi này. Ở quê hương châu Mỹ, người bản địa châu Mỹ ban đầu không coi thuốc lào hay thuốc lá là một thú vui giải trí như ngày nay. Đối với họ, đây trước hết là một loại cây linh thiêng được dùng trong các nghi lễ tôn giáo, chữa bệnh và giao tiếp với thần linh. Chiếc tẩu hòa bình nổi tiếng của nhiều bộ lạc Bắc Mỹ không chỉ để hút thuốc, nó còn được dùng khi ký kết hiệp ước, lập liên minh, kết hôn hoặc cầu nguyện. Người ta tin rằng làn khói mang theo lời cầu nguyện bay lên trời để đến với các vị thần. Nhưng chỉ có thuốc lào thì Việt Nam vẫn chưa nổi tiếng. Chỉ nói đến cây thuốc thì Việt Nam không phải là quốc gia duy nhất có thuốc lào. Thế giới họ cũng có, tất nhiên họ không gọi bằng cái tên thuốc lào. Điều làm cả thế giới nhớ đến Việt Nam chính là chiếc điếu cày. Đây là một dụng cụ hút thuốc rất đặc trưng.
thường được làm bằng thân tre hoặc nứa già, bên trong chứa một ít nước, phía trên là chiếc nõ điếu bằng đất nung hoặc kim loại để nhồi thuốc. Bây giờ thì điếu người ta chế ra nhiều loại cũng cầu kỳ, cũng công phu, hoặc có những người chế luôn từ cái chai nước. Khi người hút rít mạnh, khói sẽ đi qua lớp nước trước khi vào phổi, tạo ra tiếng ọc ọc rất quen thuộc ở các làng quê Bắc Bộ. Ngày xưa, điếu cày gần như có mặt ở mọi nơi. Sau buổi cày ruộng, người nông dân ngồi nghỉ dưới gốc cây đa, bên bờ ao hay trong sân nhà, pha một ấm trà xanh rồi mới truyền tay nhau chiếc điếu. Có lẽ vì nó được hút sau buổi cày nên được gọi là điếu cày. Các quán nước ven đường cũng luôn có 3 thứ gần như không thể thiếu, đó là ấm trà, điếu cày và một vài chiếc ghế gỗ thấp. Người quen cũng như người lạ có thể ngồi xuống, rít một hơi, uống một bát trà rồi bắt đầu câu chuyện. Vì thế điếu cày không chỉ là dụng cụ hút thuốc mà còn là một phần của văn hóa giao tiếp, của nhịp sống làng quê Việt Nam. Điếu cày cũng là đầu câu chuyện. Ở nhiều vùng còn hình thành cả thú chơi thuốc lào. Người sành sẽ chọn đúng giống thuốc, đúng độ khô, đúng loại nõ điếu, thậm chí điều chỉnh lượng nước trong điếu sao cho tiếng rít thật đanh và hơi thuốc đủ đô. Chính sự cầu kỳ ấy khiến thuốc lào Việt Nam mang màu sắc văn hóa rất riêng mà ít quốc gia nào có được. Vậy thì thuốc lào nó nặng như thế nào so với thuốc lá và thậm chí là so với xì gà? Điều khiến nhiều người nước ngoài kinh ngạc nhất nằm chính ở loại cây thuốc lào này. Thuốc lá công nghiệp hiện nay chủ yếu được làm từ giống Nicotiana tabacum với hàm lượng nicotine thường ở khoảng 1-3%. Trong khi đó, thuốc lào Việt Nam thuộc giống khoa học gọi là Nicotiana rustica có hàm lượng nicotine khoảng 6-9%. Thậm chí một số giống truyền thống còn cao hơn, tức là cao hơn rất nhiều. Nói một cách dễ hiểu, chỉ một hơi thuốc lào cũng có thể đưa vào cơ thể lượng nicotine gấp nhiều lần một hơi thuốc lá bình thường. Đó là lý do người mới hút thuốc thường lập tức ho sặc sụa, cay mắt, chóng mặt, ù tai, buồn nôn hoặc toát mồ hôi chỉ sau vài giây. Còn so với xì gà thì sao? Xì gà của Cuba, Dominica hay là Nicaragua hầu hết đều được làm từ giống cùng họ với thuốc lá điếu. Hàm lượng nicotine trong lá thường dao động từ khoảng 2-4%. Tuy nhiên nếu xét về tổng lượng nicotine của cả một điếu xì gà thì một điếu xì gà lớn lại chứa lượng nicotine rất nhiều vì được cuốn từ hàng chục gram lá thuốc. Một điếu xì gà cỡ lớn có thể chứa từ 100 đến 200 mg nicotine trong toàn bộ điếu, thậm chí là nhiều hơn. Dĩ nhiên, người hút xì gà thường không hít khói thẳng vào phổi mà chỉ ngậm trong miệng để thưởng thức hương vị, nên cơ thể hấp thụ nicotine chậm hơn, chủ yếu qua vùng niêm mạc miệng. Ngược lại, người hút thuốc lào bằng điếu cày thường rít một hơi thật sâu xuống tận phổi. Chỉ trong vài giây, một lượng nicotine rất lớn được hấp thụ rất nhanh vào máu. Vì vậy, cảm giác phê, choáng váng hay buồn nôn đến gần như ngay lập tức. Đây cũng là lý do khiến nhiều người nước ngoài từng hút xì gà nhiều năm nhưng vẫn gục ngã khi thử một hơi thuốc lào Việt Nam. Không hẳn vì thuốc lào chứa nhiều nicotine hơn cả điếu xì gà, mà vì nó kết hợp giữa hàm lượng nicotine rất cao và cách hút khiến lượng nicotine đi vào cơ thể cực nhanh. Không chỉ mạnh vì bản thân cây thuốc, cách hút bằng điếu cày cũng khiến thuốc lào trở nên rất đáng gờm. Nhiều người nghĩ rằng nước trong điếu cày có tác dụng là lọc hết chất độc. Thực tế thì không phải là như vậy. Nước chỉ làm cho khói mát hơn, bớt nóng rát và dễ hít sâu hơn. Chính vì cảm giác mát ấy, người hút thường rít một hơi rất dài, đưa lượng lớn cùng nicotine xuống tận phổi chỉ trong vài giây. Khi nicotine được hấp thụ nhanh như vậy, cơ thể lập tức phản ứng. Người Việt thường gọi cảm giác ấy là phê thuốc, còn với người lần đầu thử thì đó lại là một cú choáng đúng nghĩa. Trên YouTube hiện nay có không ít video ghi lại cảnh du khách nước ngoài thử thuốc lào Việt Nam. Phản ứng thì đều giống nhau, ho dữ dội, chảy nước mắt, đỏ bừng mặt, chóng mặt, có người phải ngồi bệt xuống đất vài phút rồi mới hồi lại. Chính sự phản ứng ấy khiến nhiều người nước ngoài ví thuốc lào Việt Nam như một cú knock out bằng nicotine. Với họ, đây là một trong những trải nghiệm văn hóa khó quên nhất khi đến Việt Nam. Vì sao miền Bắc lại hút thuốc lào nhiều hơn miền Nam? Điều này liên quan đến điều kiện tự nhiên lẫn tập quán sinh hoạt. Thuốc lào phát triển tốt ở nhiều tỉnh đồng bằng và ven biển phía Bắc như là Hải Dương, Thái Bình, Nam Định, Hưng Yên, Bắc Ninh, Thanh Hóa, Hải Phòng, vân vân và vân vân, Bắc Trung Bộ nữa. Đây cũng là những vùng có truyền thống trồng thuốc lào từ rất sớm. Trong khi đó miền Nam có khí hậu và thuốc lá điếu phổ biến hơn. Vì vậy văn hóa điếu cày cũng tập trung chủ yếu ở miền Bắc và một phần Bắc Trung Bộ. Như vậy, không chỉ vì Việt Nam mới có cây thuốc lào mà thuốc lào Việt Nam nổi tiếng, mà bởi Việt Nam đã biến một loại cây thuốc thành một nét văn hóa rất riêng. Nhưng mà tốt nhất là không nên hút thuốc. Từ chiếc điếu cày bằng tre, tiếng nước kêu ọc ọc, bát trà xanh bên quán nước, đến những câu chuyện đầu làng sau một ngày lao động, tất cả tạo nên một hình ảnh rất Việt Nam. Nhưng đi cùng với sự độc đáo ấy là một thực tế không thể phủ nhận. Thuốc lào chứa hàm lượng nicotine rất cao và việc hút thuốc lào tiềm ẩn nguy cơ đối với sức khỏe, bao gồm việc nghiện nicotine, bệnh tim mạch, bệnh phổi mãn tính và nhiều loại ung thư. Chính vì vậy, điều khiến người nước ngoài sốc không chỉ là trải nghiệm văn hóa độc đáo mà là sức mạnh rất lớn của loại thuốc này đối với cơ thể con người. Ở đây là sức mạnh ở trong ngoặc kép, sức mạnh theo một nghĩa tiêu cực.
Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.